Hello, chào mọi người. Hôm nay mình sẽ bình luận về chủ đề nhận định trận đấu giữa Công an Hà Nội và Khánh Hòa. Sau đây tôi sẽ nhận định về trận đấu giữa Công an Hà Nội và Khánh Hòa đã diễn ra vào lúc 19 giờ 15 vào ngày 12 tháng 5 ở vòng 10 18 V-League mùa giải 2023-24. Tôi sẽ phân tích về thông tin lực lượng, đội hình dự kiến và phong độ của hai đội tuyển. Đầu tiên là về phong độ của hai đội. Về lý thuyết, Công an Hà Nội vẫn có cửa để bảo vệ ngôi vô địch khi khoảng cách với đội đầu bảng chỉ là 10 điểm. Trong lúc mùa giải chỉ còn 9 vòng. Tuy nhiên, thực tế thì không ai tin thầy trò ông Kitasup có thể tạo lên cuộc lật đổ thần kỳ bởi phong độ thất thường trong thời gian qua. Công an Hà Nội thất bại ngay cả một ứng cử viên xướng hạng như Quảng Nam không thể đặt niềm tin trọn vẹn cho mỗi trận đấu của nhà đương kim vô địch. Bây giờ, mục tiêu của Công an Hà Nội chỉ là vị trí thứ hai, cách biệt với Bình Dương chỉ bằng điểm số của một trận thắng. Tương tự tình cảnh của Công an Hà Nội là Khánh Hòa, nhưng muốn đánh giá số phận của đội bóng phố biển thì hãy nhìn vào chiều ngược lại ở thế bảng xếp hạng. Thầy trò ông Trần Trọng Bình vẫn có hy vọng trụ hạng trực tiếp và chỉ ít là play-off khi cách biệt với các đội phía trên là 5-10 điểm. Nhưng nhìn vào chất lượng đội hình, Khánh Hòa gần như không còn cửa để hy vọng vào bầu víu cho sự tồn tại ở V-League. Lý do chất lượng nhân sự không cao, tiền đạo Coutinho mượn từ Nam Định cũng không thể lại dấu ấn nào đáng kể ngoài một bàn thắng nên không thể vực dậy Khánh Hòa. Tất nhiên, so sánh về chất lượng đội hình, Khánh Hòa không thể sánh bằng Công an Hà Nội, nhưng sự thất vọng là đều sẽ thấy ở cả Công an Hà Nội lẫn Khánh Hòa. Trong cuộc đối đầu này, đội nào làm được công tác tư tưởng tốt sẽ thể hiện được hình ảnh giàu sinh khí hơn. Đánh giá một cách tổng thể, Công an Hà Nội hứa hẹn sẽ ra sân với quyết tâm cao hơn bởi danh dự của những cầu thủ sao số, vị thế của chủ nhà. Về thông tin lực lượng của hai đội tuyển, Công an Hà Nội, Văn Thanh đã bị treo giò. Ở bên cạnh đó thì Gelvan sẽ trở lại. Còn bên phía đội khách là Khánh Hòa sẽ có sự có mặt của đầy đủ nhân sự. Công an Hà Nội dự kiến ra sân với đội hình là Philip Nguyễn, Tấn Tài, Thành Long, Tiến Dụng, Tuấn Dương, Elias, Quang Hải, Văn Luân, Văn Phương, Việt Anh và Junio. Khánh Hòa dự kiến ra sân với đội hình gồm các cầu thủ là Ngọc Cương, Sisay, Thành Vị, Văn Tùng, Đình Kha,